Xin chào mọi người đến với anh Minh Review. Kết thúc tập trước, mới qua một kích đầu tiên đã bị Cự Lực Vương đánh lui, Hàn Băng Vương liền nhận ra, nếu chỉ đơn giản công kích như này thì không thể nào đánh bại được tên Cự Lực Vương này được. Thế là hắn liền thi triển ra tuyệt chiêu băng phong trấn áp của mình luôn, tức khắc một tòa núi băng to lớn hình thành trong hư không, sau đó liền hướng Cự Lực Vương trấn áp xuống. Mà Cự Lực Vương thấy thế thì gầm lớn một tiếng, theo đó cự chùy liền lóe ra hào quang óng ánh, không chút do dự, thân hình hắn liền hướng tòa núi băng kia lao tới, mà cự chùy trong tay ở trong hư không vẽ ra nửa hình tròn, hung hăng nện mạnh vào tòa núi băng kia. Tức khắc một tiếng oanh vang lên, vì không chịu được lực lượng kinh khủng mà cự chùy bạo phát ra, nên tòa núi băng kia lập tức nổ tung, vô số mảnh băng vụn bắn tung tóe khắp nơi, mà Hàn Băng Vương cũng bị cổ lực lượng kinh khủng này chấn cho hộc máu bay ngược về phía sau, khí sắc theo đó liền trở nên trắng bạch. Một kích đã thương Hàn Băng Vương, Cự Lực Vương cũng không dừng lại ở đó, cự chùy trong tay vung lên, lần nữa hướng Hàn Băng Vương đánh tới. Thế nhưng đúng lúc đó, Vô Song Vương đột nhiên xuất thủ, Thiên Điệp chưởng được hắn đánh ra, liền đem thế công của Cự Lực Vương ngăn cản lại, sau đó thì lớn tiếng quát, Cự Lực Vương, vừa rồi chúng ta đã thống nhất, mỗi người lựa chọn một cái quan cầu, sau đó báo ra đáp án, ngươi làm như vậy chẳng lẽ muốn khiêu chiến tất cả chúng ta hay sao? Hừ lạnh một tiếng, Cự Lực Vương cũng không để ý đến thái độ của mọi người, hắn liền lên tiếng nói, ta mặc kệ các ngươi, quan cầu thứ nhất này ta chọn, nếu ai dám tranh đoạt quan cầu này với ta, thì đừng trách ta không nể mặt. Bởi vì mọi người đều biết, tên Cự Lực Vương này đầu óc có chút vấn đề, thế nên cũng không ai thèm để ý đến hắn, mà liền quay mặt đi tiếp tục suy nghĩ xem nên lựa chọn quan cầu nào. Thế nhưng đúng lúc này, Tần Trần đột nhiên nhảy ra trước quan cầu thứ hai lớn tiếng tuyên bố, quan cầu này ta muốn, các ngươi tốt nhất cũng không cần phải lựa chọn nữa. Lời này vừa ra, tất cả mọi người đều hướng mắt nhìn đến quan cầu thứ hai, thì đã thấy Tần Trần đứng đó rồi. Nếu như bảo Cự Lực Vương nói ra lời này thì bọn họ còn chấp nhận được, thế nhưng Tần Trần tu vi mới chỉ là nửa bước võ vương, thế mà cũng dám học đòi Cự Lực Vương sao, cho nên chỉ có duy nhất một khả năng, đó chính là Huyết Thủ Vương ngầm đồng ý cho Tần Trần đi lên. Nhất thời ánh mắt của cả đám võ giả liền tập trung lên trên người Huyết Thủ Vương, và Vô Song Vương là người đầu tiên lên tiếng hỏi, Huyết Thủ Vương, chuyện này là như nào, ngươi có thể giải thích một chút được không? Huyết Thủ Vương nghe vậy chỉ biết cười khổ nói, chư vị, nếu hắn đã muốn lựa chọn quan cầu này thì cứ để cho hắn chọn, chẳng lẽ mấy vị còn quan tâm đến một cái nửa bước võ vương hay sao? Nghe Huyết Thủ Vương nói vậy, mọi người cũng không ai lên tiếng nữa, bởi vì bọn họ đều cho rằng Huyết Thủ Vương muốn chọn quan cầu thứ hai này, mà đối với bọn họ, thì ngọc giản trong quan cầu này tuy có chút thần bí, thế nhưng hiện tại còn không đem lại bao nhiêu trợ giúp, chỉ cần chiếm được một trong hai đồ đạc còn lại, đến lúc đó thực lực tăng lên, còn sợ Huyết Thủ Vương không giao ra ngọc giản kia nữa sao? Thế là ngay sau đó đám người đều đưa ra lựa chọn của mình, trong đó có 4 người lựa chọn cổ đỉnh trong quan cầu thứ ba, là Vô Song Vương, Hàn Băng Vương, Vô Kỵ Vương và Kim Hoàng Vương. Mà hai người còn lại là Dạ Ưng Vương và Huyết Thủ Vương thì đều lựa chọn ma tinh trong quan cầu thứ nhất, thế nên quan cầu thứ hai cũng chỉ có một mình Tần Trần độc chiếm, không có ai cùng hắn tranh đoạt cả. Thấy Huyết Thủ Vương vậy mà lại chọn quan cầu thứ nhất, làm Hàn Băng Vương tức giận gầm lên quát, Huyết Thủ Vương, ngươi hơi quá phận rồi đấy, không phải ngươi lựa chọn quan cầu thứ hai sao, cư nhiên bây giờ lại chuyển sang chọn quan cầu thứ nhất. Nghe được lời này, Huyết Thủ Vương cũng không có giải thích gì, khóe miệng hiện lên nụ cười lạnh lớn tiếng nói, ngươi nghe thấy ta nói sẽ lựa chọn quan cầu thứ hai khi nào vậy? Huyết Thủ Vương nói thế làm Hàn Băng Vương càng thêm tức giận, băng lãnh hàn ý trên người nở rộ, hắn chậm rãi đi đến chỗ Tần Trần lạnh giọng nói, nếu đã như vậy thì ta không tranh đoạt quan cầu thứ ba nữa, mà sẽ chuyển sang quan cầu thứ hai. Tần Trần nghe vậy thì nở nụ cười nhạt lên tiếng nói, mấy người võ vương các ngươi vừa rồi đã nói, nếu đã lựa chọn rồi thì không thể thay đổi hay sao, chẳng lẽ mấy lời đó giờ không còn tác dụng nữa? Nghe Tần Trần nói thế, Hàn Băng Vương lập tức xuất thủ ngay, hắn không muốn cho Tần Trần nói thêm điều gì. Chiến đao trong tay liền vung lên, trực tiếp hướng Tần Trần bổ xuống, tốc độ của một đao này nhanh đến cực hạn, căn bản là không muốn cho Tần Trần cơ hội sống sót. Thế nhưng ngay khi một đao này sắp bổ trúng, thì thần bí kiếm rỉ trong tay Tần Trần liền vung lên, ngăn cản lại một kích này, theo đó phệ khí nhĩ và hỏa luyện trùng liền được hắn thả ra, lập tức hướng Hàn Băng Vương lao tới. Chứng kiến vô số dị trùng chi chít lao tới, làm Hàn Băng Vương tê cả da đầu, mồ hôi lạnh trên người không ngừng chảy ra, thế nhưng rất nhanh hắn liền lấy lại bình tĩnh, tức khắc kinh khủng hàn khí từ trên người bạo phát ra, theo sau đó là hơn chục đao được hắn chém tới, làm cho đám dị trùng đang lao đến cứng đơ người lại, rơi lả tả xuống đất. Thấy một đám dị trùng rơi rụng gần như không còn, Hàn Băng Vương đắc ý cười to nói, tiểu tử thối, ngươi nghĩ mang đám dị trùng này ra là có thể đối phó được với ta sao, chỉ là tự đi tìm chết mà thôi. Thế nhưng ngay khi vừa nói dứt lời, thì Hàn Băng Vương liền nghe thấy vô số tiếng ken két vang lên, khi hắn nhìn tới thì đã thấy tầng băng mỏng trên thân đám dị trùng kia liền vỡ ra, rồi cả đám lung la lung lay hướng hắn lao tới, trong chớp mắt đã bao vây Hàn Băng Vương vào trong rồi. Để ngăn không cho đám dị trùng này bám lên người mình, Hàn Băng Vương lập tức phóng xuất ra chân nguyên hộ tráo bao quanh thân thể, chiến đao trong tay thì liên tục chém ra, thế nhưng cũng không thể nào tiêu diệt được đám dị trùng này cả, cùng lắm chỉ đem bọn chúng đánh bay ra sau mà thôi, nhưng ngay sau đó thì chúng lại bay tới.
Không những thế, chân nguyên hộ tráo bên ngoài thân thể hắn cũng bị đám dị trùng này gặm nhấm, làm hắn có cảm giác chân nguyên trong cơ thể còn không đủ để duy trì hộ tráo này nữa. Điều này làm Hàn Băng Vương hoảng loạn không thôi, thế là hắn vội vàng lên tiếng cầu cứu Vô Song Vương. Vì không muốn Hàn Băng Vương chết trong tay Tần Trần, thế nên Vô Song Vương lập tức xuất thủ hướng Tần Trần đánh tới, hắn muốn ép Tần Trần phải thu hồi đám dị trùng kia lại. Chứng kiến Vô Song Vương xuất thủ, khóe miệng Tần Trần hiện lên nụ cười lạnh, liền quay sang nhìn Huyết Thủ Vương lên tiếng, ngươi còn đứng ngây ra đó làm gì, còn không mau xuất thủ ngăn hắn lại. Nội dung tập này đến đây là hết rồi, để biết Vô Song Vương có thể trợ giúp được gì cho Hàn Băng Vương hay không, mọi người hãy vào danh sách phát cuối video để theo dõi tiếp nhé.